Xin kính chào quý thính giả. Thời gian vừa qua, Chính phủ đã ban hành Nghị định 219 về quản lý người lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam. Nghị định này sẽ có hiệu lực kể từ ngày 7 tháng 8 năm 2025 và sẽ thay thế cho Nghị định 152 năm 2020 trước đây. Và hôm nay trong bài trình bày này thì tôi xin giới thiệu đến quý thính giả 3 điểm mới đáng lưu ý trong Nghị định 219 như sau. Thứ nhất là về việc đơn giản hóa điều kiện công nhận người lao động nước ngoài là chuyên gia tại Việt Nam. Thứ hai là liên quan đến thủ tục liên thông cấp phiếu lý lịch tư pháp, giấy phép lao động trực tuyến và cấp quyền cho người lao động nước ngoài được làm việc tại nhiều địa phương. Và nội dung cuối cùng liên quan đến sửa đổi thẩm quyền cấp giấy phép lao động. Đối với điểm cải cách thứ nhất về đơn giản hóa điều kiện công nhận người lao động nước ngoài là chuyên gia tại Việt Nam. Ở thời điểm hiện tại, Việt Nam đang dự kiến tiến hành triển khai nhiều công trình và dự án trọng điểm quốc gia, chẳng hạn như là đường sắt cao tốc Bắc Nam, nhà máy điện hạt nhân hoặc là năng lượng xanh, dẫn đến nhu cầu cấp thiết trong việc tuyển dụng nguồn nhân lực nước ngoài cho các vị trí như chuyên gia, nhà khoa học, lao động kỹ thuật cao thuộc các lĩnh vực công nghiệp bán dẫn, trí tuệ nhân tạo và chuyển đổi số. Theo đó thì Nghị định 152 sẽ công nhận người lao động nước ngoài là chuyên gia khi thuộc một trong các trường hợp sau. Trường hợp thứ nhất là tốt nghiệp đại học trở lên hoặc tương đương và có ít nhất là 3 năm kinh nghiệm làm việc phù hợp với vị trí công việc mà người lao động nước ngoài dự kiến sẽ làm việc tại Việt Nam. Hoặc trường hợp thứ hai, có ít nhất 5 năm kinh nghiệm và có chứng chỉ hành nghề phù hợp với vị trí công việc dự kiến. Trường hợp cuối cùng là trường hợp đặc biệt do Thủ tướng Chính phủ quyết định theo đề nghị của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Trên thực tế, các điều kiện này đã gây khó khăn cho thị trường Việt Nam trong việc thu hút lao động nước ngoài có năng lực. Vì vậy mà Nghị định 219 đã điều chỉnh theo hướng là nới lỏng hơn về điều kiện, giảm yêu cầu về số năm kinh nghiệm còn 2 năm đối với trường hợp đã tốt nghiệp đại học trở lên hoặc tương đương, đồng thời cũng lược bỏ trường hợp thứ hai và trường hợp thứ ba như vừa được đề cập. Bên cạnh đó, Nghị định 219 đã bổ sung trường hợp chuyên gia làm việc trong các lĩnh vực ưu tiên như là tài chính, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số quốc gia hoặc các lĩnh vực ưu tiên phát triển kinh tế xã hội khác được công nhận theo quy định pháp luật thì chỉ cần có bằng đại học đúng chuyên ngành và có ít nhất là 1 năm kinh nghiệm làm việc phù hợp với vị trí công việc đó. Đặc biệt là đối với các chuyên gia đã được Bộ, cơ quan ngang bộ hoặc Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh xác nhận vào Việt Nam làm việc trong các lĩnh vực nói trên thì sẽ không cần phải xin cấp giấy phép lao động để tạo điều kiện tối đa cho người lao động nước ngoài tiếp cận thị trường việc làm tại Việt Nam. Điểm mới thứ hai là về thủ tục liên thông cấp phiếu lý lịch tư pháp, giấy phép lao động trực tuyến và cấp quyền cho người lao động nước ngoài làm việc tại nhiều địa phương. Theo quy định tại Luật Lý lịch tư pháp năm 2009 cũng như Nghị định 152, thủ tục cấp phiếu lý lịch tư pháp sẽ được thực hiện trực tiếp tại Sở Tư pháp và đối với thủ tục cấp giấy phép lao động thì sẽ thực hiện tại Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hoặc Sở Lao động Thương binh và Xã hội. Tuy nhiên thì để rút ngắn thời gian thực hiện các thủ tục hành chính nói trên, Nghị định 219 đã xây dựng quy trình liên thông để cấp phiếu lý lịch tư pháp đồng thời với cấp giấy phép lao động bằng hình thức trực tuyến. Theo đó, người sử dụng lao động theo ủy quyền của người lao động nước ngoài có thể nộp đồng thời 2 bộ hồ sơ đề nghị cấp phiếu lý lịch tư pháp và hồ sơ đề nghị cấp giấy phép lao động theo trình tự và thủ tục quy định tại Nghị định 219. Cần lưu ý rằng, người sử dụng lao động vẫn có thể thực hiện các thủ tục này thông qua các hình thức như là nộp hồ sơ trực tiếp tại cơ quan có thẩm quyền hay là sử dụng dịch vụ bưu chính công ích. Song song với đó, sau khi được cấp giấy phép lao động, người lao động nước ngoài cũng sẽ được linh hoạt làm việc tại nhiều tỉnh thành. Với điều kiện mỗi lần di chuyển địa điểm làm việc thì người sử dụng lao động sẽ thông báo trước ít nhất là 3 ngày làm việc cho cơ quan có thẩm quyền ở địa phương nơi mà người lao động nước ngoài sẽ dự kiến làm việc. Cuối cùng liên quan đến vấn đề sửa đổi thẩm quyền cấp giấy phép lao động. Trước đây thì Nghị định 152 quy định Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hoặc Sở Lao động Thương binh và Xã hội, nay là Bộ Nội vụ hoặc Sở Nội vụ, sẽ thực hiện các thủ tục cấp lại, gia hạn, thu hồi giấy phép lao động và xác nhận người lao động không thuộc diện cấp giấy phép lao động. Tuy nhiên, hiện tại theo Điều 4 của Nghị định 219,
đã chuyển đổi thẩm quyền về Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh thực hiện các thủ tục này, cũng như cho phép Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh phân cấp cho các cơ quan chuyên môn có thẩm quyền để thực hiện, với mục tiêu sẽ tạo điều kiện cho từng địa phương có thể chủ động, linh hoạt hơn trong quá trình quản lý và giải quyết thủ tục cho người lao động nước ngoài hoạt động trên địa bàn. Nhìn chung thì các quy định của Nghị định 219 đã được xây dựng theo hướng tiếp tục kế thừa các quy định của Nghị định 152 phù hợp với thực tiễn xã hội, bên cạnh đó là xử lý các vướng mắc khi áp dụng các quy định cũ. Những quy định này đã tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp để có thể tuyển dụng lao động nước ngoài có trình độ kỹ thuật cao, phục vụ những công việc mà nguồn nhân lực tại Việt Nam chưa có khả năng để đáp ứng. Trong trường hợp quý thính giả có nhu cầu tìm hiểu thêm và được tư vấn liên quan đến các quy định mới của Nghị định 219, cũng như những vấn đề khác trong lĩnh vực lao động nói chung, Văn phòng luật sư NH Quang và Cộng sự sẵn sàng giải đáp, cũng như cung cấp các ý kiến pháp lý liên quan đến quý thính giả. Trân trọng cảm ơn quý thính giả đã quan tâm và lắng nghe.